Vâng, xin chào mừng tất cả các bạn đã đến với chuỗi các video dạy thời trang miễn phí chuyên nghiệp của Vũ Trần Đức Hải Master. Thưa các bạn, ngày hôm nay Vũ Trần Đức Hải sẽ xin tặng tới các bạn một cái bài giảng vô cùng tuyệt vời. Một bài giảng mà tôi tin chắc rằng rất nhiều bạn chúng ta sẽ rất quan tâm. Đó là bài giảng cách để chúng ta thiết kế tay rắc lăng làm sao cho nó đẹp, làm sao cho nó chính xác. Vâng, đó là một chủ đề chắc chắn các bạn rất thích phải không nào? Thưa các bạn, nói về tay rắc lăng thì chúng ta hiểu rằng đây là một trong những cái phần tay kiểu rất là quan trọng. Thấy rằng nó được áp dụng không những chỉ với đầm mà với cả áo khoác nữa. Vâng, áo thường rồi áo khoác rất là nhiều. Và đặc biệt tay rắc lăng còn được áp dụng trong một cái loại thiết kế, một cái loại áo rất nổi tiếng của Việt Nam. Đó là áo dài tay rắc lăng. Đó. Cho nên là với tay rắc lăng thì chúng ta, khi mà chúng ta biết được cái công thức của nó thì chúng ta có thể áp dụng được rất nhiều trường hợp trong thiết kế phải không nào? Và ngày hôm nay món quà tôi tặng cho các bạn cách làm tay rắc lăng thì sẽ được áp dụng theo phương pháp là công thức bạn nhé. Tức là bạn sẽ được tôi chỉ cho cách các cái con số để bạn có thể hoàn toàn làm được cái tay rắc lăng làm sao cho nó dễ nhất mà chính xác nhất. Và trong tay rắc lăng thì thường người ta sẽ chia ra thành hai cái loại chính các bạn ạ. Loại thứ nhất là tay rắc lăng không có li vai, và loại thứ hai là loại có li vai. Vâng, mỗi một loại thì nó sẽ mang lại những cái lợi ích giá trị khác nhau. Và ngày hôm nay thì tôi sẽ dạy cho các bạn cả hai loại này. Các bạn có thích không ạ? Nếu các bạn thích cái chủ đề ngày hôm nay, xin hãy cho tôi một like và xin hãy nhấn vào phần comment, bình luận, ghi chữ tuyệt vời quá, tôi rất thích bài hôm nay. Vâng, và ngay sau đây chúng ta sẽ bước vào bài hướng dẫn làm tay rắc lăng. Xin mời các bạn. Vâng, thưa các bạn, sau đây Vũ Trần Đức Hải sẽ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta thiết kế một cái tay rắc lăng loại không có li. Và đây là phần công thức mà tôi đã học được của các chuyên gia người nước ngoài. Và các bạn, chúng ta hãy chuẩn bị cho tôi một cái bộ form dập chuẩn ở phía trên. Đây, thân trước, thân sau và cái tay chuẩn nhá. Bạn nhớ rằng phải là cái bộ dập chuẩn nhá. Thì bạn nào chúng ta chưa có thì hãy mau chóng liên hệ với chúng tôi theo số điện thoại 0792 666 128 để chúng ta có cái bộ dập ở trên tay nhá. Ok. Và đầu tiên chúng ta sẽ thiết kế ở phần thân trước. Đây là phần thân trước. Chúng ta sẽ thiết kế để tạo ra cái phần cổ tay rắc lăng. Từ phần cổ này, trên phần cổ này các bạn từ đỉnh cổ này các bạn đánh xuống cho tôi là 4 cm. Sau đó các bạn đặt thước từ điểm chúng ta đã xác định nối xuống cái điểm phần nhọn ở phần gầm nách này. Từ điểm này các bạn sẽ lấy vuông góc ra 2 cm. Và chúng ta xác định được điểm này. Sau đó chúng ta sẽ nối đường này xuống đây. Đó, chúng ta sẽ được một đường thẳng đi xuống đây. Và chúng ta sẽ đánh dấu một điểm ở đây. Ở đây chúng ta sẽ ghi là thân trước bạn nhé. Chỗ này ra đây 2 cm, đây là 4 cm, từ đây xuống đây. Ok. Sau đó bạn sẽ lấy kéo, chúng ta cắt cái này ra. Rồi và bạn sẽ để sang một bên để chúng ta sẽ thiết kế phần thân sau. Đây là phần thân sau. Từ mỏm vai này, từ đỉnh của cái phần vai này giao với phần cổ, các bạn sẽ kẻ thẳng xuống vuông góc với cái đường ngang eo. Và xác định một điểm hạ là 4 cm. Sau đó chúng ta sẽ đặt thước như thế này. Từ điểm này chúng ta đặt thước vào đây một đầu và di chuyển xuống phía dưới này. Được chưa nào? Đó. Chúng ta sẽ vẽ một đường như thế này. Chúng ta sẽ được đường này. Được chưa? Từ đường này các bạn sẽ vẽ vuông góc xuống cho tôi 2 cm. Và sau đó chúng ta sẽ nối cái điểm này
chúng ta sẽ vẽ ở đây. Đây mới chỉ là đường dựng thôi bạn nhé, chưa phải đường chính thức, cho nên là tôi sẽ vẽ đường gạch đứt như thế này. Ở đoạn dưới này các bạn sẽ dùng cái thước cong đặt vào đây cho tôi, đi từ phía gầm này đi lên. Từ điểm này các bạn đo lên đây là bao nhiêu thì các bạn chia đôi, khoảng gần 16 thì nó sẽ là 7,5. Chúng ta sẽ chia đôi này ra. Từ điểm này chúng ta sẽ lấy vào 0,5 cm. Và sau đó bạn sẽ đặt cho tôi một cái thước cong như thế này. Và chúng ta sẽ vẽ cái đường chính thức. Nó sẽ đi như này. Như vậy chúng ta sẽ có một cái đường cong rất là đẹp đi từ phía dưới cong lên như thế này, đi lên đây. Và chúng ta ghi là thân sau. Chúng ta sẽ đánh dấu ở đây nhé, điểm này đây. Và chúng ta sẽ cắt ra. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến cái phần cái tay. Vâng, đây là cái tay trong bộ dập chuẩn. Và tôi đã sao ra một tờ giấy như thế này. Đó, thì các bạn cần phải có cái tay chuẩn này, chúng ta làm nó mới đẹp được nhá. Ok, chúng ta sẽ lấy cho tôi một cái tờ giấy trắng. Các bạn dán đây. Ở đây bạn sẽ từ cái đường trục chính giữa của cái tay chúng ta sẽ kẻ lên nhé. Bạn nhớ là đường trục chính giữa nhé, đó chính là đường này nhé. Ở đây chúng ta sẽ có 2 điểm, một điểm là khớp vai, còn đây là điểm trục chính giữa này. Đó, trục chính giữa này. Thì chúng ta từ đường này chúng ta vẽ lên. Đây là đường gọi là nhô cao nhất của đường cong của cái tay. Từ đây các bạn sẽ lấy xuống cho tôi là 2 cm. Sau đó chúng ta kẻ ngang, kẻ vuông góc với đường trục chính giữa này. Sau đó bạn sẽ lấy phần thân sau. Phần thân sau như này, được chưa? Cái mổ con chúng ta vừa cắt này. Ở đây thì bạn sẽ lấy cho tôi từ đường trục chính giữa, lấy lùi sang phía bên này 1 cm. Rồi sau đó chúng ta sẽ kẻ song song. Sau đấy bạn sẽ đặt cho tôi cái miếng thân sau này, miếng tam giác thân sau này, chúng ta đặt trùng như thế này. Và chúng ta sẽ đánh dấu. Ở đây chúng ta sẽ chấm một điểm tại vị trí này. Được chưa? Sau đó bạn sẽ nối cho tôi một cái đường như này. Đây là đường dựng nhé, chưa phải đường chính thức, cho nên là tôi sẽ đường này bạn sẽ chia đôi cho tôi 14 chia đôi 7. Sau đó chúng ta sẽ dựng lên như thế này. Và chúng ta sẽ lấy là 0,5. Sau đó bạn sẽ lấy phần miếng thân sau, bạn sẽ đặt vào đây. Chúng ta sẽ lật ngửa lên như này. Được chưa? Bạn sẽ dựng, sẽ sao một đường như này cho tôi. Rồi, chúng ta sẽ sử dụng thước cong như thế này. Bạn đặt vào đây để chúng ta vẽ cái đường chính thức. Nó sẽ là như thế này. Ok, đấy là được phần đằng sau. Chúng ta lại lấy phần thân trước, chúng ta đặt ở đây. Chúng ta lại nối tạo ra một cái đường thẳng như thế này. Sau đó bạn sẽ lấy cái phần thân trước ra. Và chúng ta sẽ sao. Vâng, bạn thấy mọi thứ có rất là rõ ràng và dễ hiểu không ạ? Nếu bạn thấy rõ ràng và dễ hiểu, xin hãy comment. Tuyệt vời, thầy Hải dạy dễ hiểu. Hãy ghi vào đây, tuyệt vời, thầy Hải dạy dễ hiểu. Ok. Sau đó bạn sẽ dùng cái thước cong để chúng ta sẽ vẽ đường chính thức. Bạn thấy cách làm của tôi vô cùng chính xác phải không nào? Và tôi làm rất là cẩn thận. Hãy nhớ, công việc thiết kế, người làm thiết kế mũ dập là bạn phải có tính cẩn thận thì bạn mới trở thành một người thiết kế dập chuyên nghiệp được. Ok, và chúng ta sẽ cắt như thế này.
Vâng, đó là cách mà chúng ta làm một cái tay rắc lăng mà nó không có ly các bạn nhé. Và bạn thấy rằng cái cách hướng dẫn của tôi bạn thấy có dễ hiểu không ạ? Bạn thấy có chuyên nghiệp không ạ? Và bạn thấy rất là rõ ràng, chính xác phải không ạ? Vâng, vì phương pháp của tôi là phương pháp mà tôi đã được học của những bậc thầy ở nước ngoài nhá. Và các bạn làm đúng như này thì các bạn sẽ làm được. Và bạn chú ý là hãy theo dõi đến cuối video này, bởi vì ở phần cuối video này sẽ hướng dẫn cho bạn cách chúng ta may. Bởi vì nếu bạn không học cái phần mà may á, thì bạn sẽ may cái này vào, bạn sẽ thấy rất là bối rối và bạn không biết là may kiểu nào. Tôi sẽ chỉ cho bạn cách bạn may chính xác cái này. Hãy comment vào đây tôi muốn, hoặc hãy comment những lời để giúp tôi thấy rằng bạn rất thích cái cách hướng dẫn của tôi. Hãy comment xuống đây. Và xin mời các bạn, chúng ta sẽ sang phần tiếp theo. Vâng, thưa các bạn, và ngay sau đây thì Vũ Trần Đức Hải sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta làm cái tay rắc lăng kiểu có ly. Và thưa các anh chị là vì sao mà lại kiểu có ly ạ? Và kiểu có ly thì nó có gì khác so với kiểu không ly ạ? Thưa các anh chị, nó sẽ khác rất là nhiều. Chúng ta thấy rằng là cái kiểu không có ly ấy, thì vì không có ly cho nên là nó sẽ thường sẽ bị nhăn ở phần nách, bởi vì là cái vai của của người ấy, thì nó là một cái dạng khối, đúng không ạ? Thế thì thường nếu mà làm không có ly thì kiểu gì nó cũng có một chút nhăn đó. Cho nên là ở cái tay rắc lăng có ly thì nó sẽ giải quyết được vấn đề này. Ở phần nách, phần nách nó sẽ không còn hiện tượng nhăn nữa, bởi vì hoàn toàn các cái đường nó sẽ khớp vào nhau. Và cái phần khối nó đã được giải quyết bằng cái ly ở phía trên cổ các bạn nhé, trên cổ, trên vai. Ok. Thế thì vì sao mà tôi đã hướng dẫn cho các bạn chúng ta làm không ly trước và có ly sau ạ? Thưa các bạn, vì vừa rồi tôi hướng dẫn cho bạn cái phần không có ly thì bạn sẽ thấy rằng rất là dễ, đúng không nào? Sang phần có ly thì mức độ nó sẽ khó hơn một chút nha. Có ly sẽ khó hơn một chút, nó sẽ qua nhiều bước hơn. Và đây cũng chính là phương pháp đào tạo của tôi, dạy các bạn những cái phần dễ trước và phần nâng cao sẽ là phần tiếp theo. Trong các cái khóa thiết kế dập mà có phí thì điều này tôi đặc biệt áp dụng rất là nhiều. Ở những cái bài đầu tiên thì bạn sẽ học vô cùng là căn bản, vô cùng là dễ. Nhưng cứ qua một bài thì mức độ khó nó sẽ khó dần. Và đến bài cuối cùng thì nó ở mức độ rất là nâng cao, rất là đẳng cấp. Cho nên khi bạn học hết một cái lộ trình, cái khóa học có phí của tôi, thì kết thúc khóa học bạn sẽ trở thành một người vô cùng chuyên nghiệp. Và đó là cái cam kết của tôi. Nên là tôi rất là mong tất cả các bạn chúng ta muốn làm nghề, đi sâu vào với nghề thì mời các bạn tham gia các khóa học có phí của tôi là lớp thiết kế dập diệu kỳ, lớp thiết kế dập chính xác và thiết kế dập 6D, là 3 khóa học rất là tuyệt vời. Bạn bỏ tiền ra để bạn có một cái cam kết về mặt thời gian và bạn có tính kỷ luật, và tôi sẽ dạy cho bạn những cái kiến thức vô cùng là tuyệt vời từ từng bậc một các bạn nhé. Các bạn có thể để lại số điện thoại của mình xuống phía dưới phần comment bình luận, hoặc gọi đến cho chúng tôi theo số điện thoại 0792 666 128 để chúng ta quan tâm, để chúng ta tìm hiểu về các cái khóa học có phí của Vũ Trần Đức Hải. Và ngay sau đây thì chúng ta sẽ bước vào phần làm tay rắc lăng có ly. Xin mời các bạn. Vâng, ở phần thân trước thì các bạn sẽ ở phần hạ nách này, các bạn hạ xuống cho tôi là 3,5 cm nhé, 3,5 cm. Rồi sau đó bạn sẽ lấy cái thước cong, các bạn sẽ đặt ở đây. Bạn sẽ tìm một cái đoạn cong phù hợp nhé. Và chúng ta sẽ vẽ lên đây. Cái điểm này thì nó thường nó sẽ cách cái điểm cả cái đường chu vi này, các bạn chia đôi ra cho tôi. Thì nó sẽ cách cái điểm chia đôi này là 2 cm bạn nhé. Đấy, từ đây xuống đây là 2 cm. Đấy, bạn cứ chia đôi cái đường cong này ra. Bạn đo đường cong bao nhiêu bạn chia đôi ra thì xuống đây nó sẽ là 2 cm bạn nhé. Rồi chúng ta làm ở phần thân sau. Các bạn cũng hạ xuống cho tôi là 3,5 cm. Được chưa? Và chúng ta cũng chia đôi cái này ra, nó sẽ nằm ở đây, đúng không ạ? Và chúng ta lấy xuống 2 cm. Sau đấy các bạn đặt cái thước này cho tôi. Ok. Rồi phần trên cổ. Cổ thì từ phần cổ này, các bạn chú ý nhé, cái này nó sẽ có nhiều thông số nên là các bạn cần ghi chép lại. Từ đây bạn lấy xuống cho tôi là 3,5, cũng là 3,5 bạn nhé.
Sau đó bạn sẽ nối cho tôi cái đường thẳng từ đây xuống đây. Đoạn này đến đoạn này các bạn chia đôi cho tôi xem là bao nhiêu. Ở đây nó sẽ là 15,6. Xin lỗi, 15,5 thì chúng ta chia đôi ra. Sau đó bạn kẻ đường vuông góc lên. Bạn lấy lên cho tôi là 0,6. Bạn thấy không? Các con số ở đây thì nó khá là nhỏ đấy. Cho nên là các bạn cần chú ý ghi vào. Ở đây là 0,6 bạn nhé. Đi từ đây 0,6 đấy. cm. Và sau đó bạn sẽ dùng cái thước cong, bạn sẽ vẽ cho tôi. Bạn có thấy là nó sẽ ăn với nó sẽ ăn với cái đường ở phía dưới này đúng không ạ? Rất chính xác bạn nhé. Bạn hãy ghi vào đây. Thầy Hải dạy rất là chính xác. Ok, đấy, chúng ta có một cái đường như này rất là đẹp. Vâng, và với phần thân sau thì các bạn ở phần cổ này các bạn lấy ra đây cho tôi 3,5. Các bạn, công thức này là một công thức của Mỹ các bạn nhé, của Mỹ, của trường đại học rất nổi tiếng của Mỹ, được chưa? Nên là đây là phương pháp tôi đang dạy tặng các bạn đấy, và nó vô cùng giá trị. Nếu các bạn thấy rằng nó hay, xin hãy comment xuống phía dưới này, tuyệt vời. Khi mà Vũ Trần Đức Hải dạy cho các bạn cái gì thì tôi thường là nghiên cứu rất là kỹ, và tôi tặng các bạn những kiến thức nó vô cùng giá trị. Mặc dù là miễn phí nhưng mà không tặng những cái mà nó không hữu ích với các bạn nhé. Các bạn nhớ là như vậy. Cho nên là tất cả các bài dạy này của tôi nó là bài dạy chuyên nghiệp, chứ nó không phải là bài giảng để xem cho nó vui. 19 này các bạn chia đôi ra 9,5. Ở đây, ở đoạn giữa này, đường cái giữa này bạn lấy đây cho tôi 0,8 nhé. Ở đây là 0,8 bạn nhé. Đằng trước là 0,6 đúng không? Cái này là 0,8. Rồi, sau đó chúng ta sẽ đặt cái thước. Các bạn tìm đoạn cong cho phù hợp nhé. Đây này. Đấy. Ở vị trí các điểm này các bạn sẽ dùng cái kìm bấm dấu giúp tôi. Đây, bạn bấm dấu đúng vào cái vị trí này nha. Rồi bây giờ các bạn ghi cho tôi cái này là thân trước này, và cái này là thân sau. Để bây giờ chúng ta sẽ cắt. Thứ nhất là chúng ta sẽ cắt bỏ hai cái phần dưới này đi bạn nhé. Cái này chúng ta bỏ đi. Xong chúng ta cắt hai phần trên. Hai cái miếng trên này thì các bạn giữ lại nhá, không bỏ nhá. Ok, như vậy là đã xong hai cái miếng ở phần thân nhé. Và chúng ta sẽ để sang một bên. Bây giờ chúng ta sẽ lấy miếng tay ra. Phần tay thì các bạn sẽ dùng tay cơ bản này. Và sau đó chúng ta dán lên một cái tờ giấy như này. Trên đường này, tại đường chính giữa này, các bạn sẽ vẽ ra cho tôi nối với cái điểm này. Rồi từ điểm này, khi mà chúng ta vẽ này thì chúng ta có hai cái điểm ở đây đúng không nào? Vâng, và chúng ta sẽ hạ ở phần này. Ở đây các bạn hạ xuống cho tôi là 3,5. Từ trên này xuống đây 3,5. Từ trên này xuống đây 3,5. Rồi sau đó bạn sẽ dùng thước cong, các bạn sẽ đặt đây cho tôi. Làm sao mà cái đoạn cong nó đi lên này trông nó trơn tru bạn nhé. Và sau đó bạn sẽ lấy cái phần thân sau. Đây là phần thân sau đúng không nào? Và đây nó có cái điểm mà tôi bảo bạn với bấm dấu. Thì chúng ta sẽ lật ra như này. Chúng ta sẽ đặt vào cái đường này. Và chúng ta sẽ đo làm sao cho nó khớp. Bao giờ đến cái đường bấm dấu thì các bạn sẽ đánh dấu cho tôi như thế này. Đây sẽ là điểm bấm dấu, thấy chưa?
Đấy, chúng ta đo phổ độ khớp này. Thân trước chúng ta cũng làm như vậy, chúng ta đo như thế này. Đó, bạn thấy có hay không? Tôi tin chắc rằng là khi mà hướng dẫn cái tay này bạn sẽ học được rất nhiều cái thông tin. Đấy. Và cái bí quyết để chúng ta sẽ trở thành những người chuyên gia, những người hàng đầu vào trong lĩnh vực về làm thiết kế thời trang này, đó chính là ham học hỏi và muốn học những cái bài khó. Đấy. Nếu ai trong các bạn đang xem mà là người muốn học những kiến thức khó thì gọi là kiến thức nâng cao ấy, thì các bạn sẽ có cơ hội trở thành những người hàng đầu trong lĩnh vực về thiết kế thời trang. Hãy ghi xuống đây, tôi thích học nâng cao nhé. Bởi vì cái mẫu tay có răng lăng, có ly vai này thì nó là kiến thức nâng cao nhé. Nó sẽ nâng cao hơn là cái không có ly nhé. Hãy ghi xuống đây, tôi muốn học nâng cao. Để tôi xem là bao nhiêu người các anh chị muốn thích học nâng cao như thế này nào. Ok. Sau đó các bạn sẽ lấy cái miếng con mà chúng ta đã cắt ra như này. Sau đó các bạn đặt vào đây nhá. Chúng ta sẽ đặt trùng khít vào cái vị trí mà chúng ta vừa đánh dấu đấy, được chưa ạ? Bạn cần phải đặt trùng khít vào đây bạn nhé. Đó, thì nó mới chính xác được. Rồi bạn đặt trùng khít vào đây và các bạn chú ý này, chỗ này rất là quan trọng nha. Bạn chú ý này, khi bạn đặt trùng khít vào đây thì cái đường này, cái đường thẳng này đường thẳng kéo lên này nha. Đây, bạn nhìn này, tôi đặt vào đây một, và tôi sẽ đưa cái này làm sao cho cái góc này nó chạm vào cái đường này. Đó, bạn thấy tôi dạy cố kỹ không ạ? Nha. Rồi, cái này rất là quan trọng nha, thì nó mới chính xác được. Ok, và chúng ta sẽ lấy cái miếng con này, chúng ta đặt vào bên này. Rồi. Và với bên này, cái thân trước thì cái miếng thân trước này nó khác nha. Miếng thân sau là ở chỗ là bạn đặt đây. Đó, đặt đây nhá. Và làm sao là đây, hai cái này nó sẽ cách nhau khoảng 1 cm. Đây, tôi sẽ kẻ ra đây cho bạn 1 cm, được chưa? Cái này mình đặt đây. Đó, bạn thấy có chính xác không ạ? Hãy comment vào đây, tuyệt vời quá đấy ạ. Cái đoạn này tôi học đến cái đoạn này ấy, bản thân tôi đến học cái đoạn này tôi rất là thích đấy, bởi vì là nó vô cùng chính xác, được chưa nào? Đấy, mình làm, bởi vì mình làm cái công việc về kỹ thuật này là đòi hỏi mình phải chính xác 100% như vậy nhá. Đó, và cái tay, cái vòng cong này của cái tay mà có ly này nhá, là vào đây nó chính xác 100% này. Tôi sẽ cho bạn xem này nhá, đây nhá, đây nha, cái đường này là đường thân trước này, được chưa nào? Đó, được chưa? Đấy, đường cong này nhá, đây, nhìn nào, được chưa? Đấy, chính xác luôn, được chưa? Và đây, bên này, đây nha, thấy khớp chưa? Đấy, ok nhá. Thì các bạn chú ý một điều này, cái này nó sẽ khác cái tay của không ly nhá. Chút nữa nên là bạn đợi đến cuối của video này tôi sẽ chỉ cho bạn cách may hai cái mẫu này hoàn toàn khác nhau nhá. Rồi chúng ta tiếp tục này. Ở đây cái đường 1 cm này bạn chia đôi cho tôi, chia đôi. Sau đó chúng ta kẻ thẳng từ trên này xuống. Bạn nhớ này, kẻ thẳng từ trên này xuống, được chưa? Và nó sẽ đi qua cái điểm này, nó sẽ xoay qua cái điểm này nhá. Thì bạn thấy rằng cái trục tay này nó sẽ hơi xoay một chút so với cái trục tay gốc nhá, nó sẽ xoay một chút này, nhìn thấy chưa? Đó, comment này, xoay một chút đấy nha, xoay một chút là đúng nhá. Đấy, bạn phải như thế thì cái tay nó mới đưa ra đằng trước, nó mới đẹp, được chưa nào? Sau đó thì từ điểm này này, bạn chú ý này, cái điểm này này và điểm này tôi gọi là A này, điểm này tôi gọi là B này, điểm này tôi gọi là C nha. Chúng ta sẽ đặt cái thước cong ở đây ạ. Đây, chúng ta sẽ đặt thước cong ở đây ạ, ở cái điểm A này, là đoạn cong này. Cái cong này thì nó không cần phải chính xác là bao nhiêu bạn nhé, chỉ cần là đoạn cong là được. Đây, các bạn vẽ này cho tôi. Mẫu này hay lắm. Mẫu này mình học, làm mẫu này là mình học được nhiều kiến thức, và tôi tin chắc rằng là ngày hôm nay cái bài giảng của tôi thì nó sẽ giúp ích không chỉ cho những chị em làm nghề, mà ngay cả những anh chị em làm về đào tạo thời trang. Các anh chị em có thể xem
cái bài này của tôi và các anh chị em giảng dạy lại cho người khác cũng được nhá. Bởi vì cái cách làm này, cái này không phải là do tôi nghĩ ra bạn nhé, tôi học của những chuyên gia nước ngoài nhá, không phải là người Việt Nam chúng ta nghĩ ra đâu, mà cái này là các chuyên gia hàng đầu về thời trang họ nghĩ ra nhá. Ok, rồi bây giờ chúng ta sẽ cắt tất cả những cái hình này nhé, bạn sẽ cắt cho tôi. Rồi sau đó chúng ta sẽ cắt luôn cái đường này từ dưới lên trên. Và như vậy là rất là khớp đúng không nào? Rồi vẫn chưa xong bạn nhé. Các bạn chúng ta chỉ còn một vài bước nữa thôi là xong cái tay răng răng của ly này. Rồi các bạn sẽ chuẩn bị cho tôi một tờ giấy lớn và sau đó chúng ta sẽ ở phía giữa tờ giấy này các bạn kẻ cho tôi 2 cái đường thẳng. Và những đường thẳng này nó sẽ có cái khoảng cách là cách nhau là 2,5 cm bạn nhé. 2,5 cm. Sau đó các bạn sẽ lấy cái tay mà chúng ta vừa thiết kế, chúng ta đặt lên đây. Đặt như này. Và các bạn chú ý này, cái này chúng ta phải cắt cả cái này đi nhá. Tay bên này là vừa rồi tôi quên chưa cắt. Đây, nó sẽ như này. Ở đây các bạn sẽ kẻ một đường làm ngang này cho tôi, vuông góc với 2 cái đường song song mà ta vừa vẽ. Sau đó chúng ta dùng kéo chúng ta cắt cái đường cong cong này. Sau đấy bạn có thể đặt ở đây và chúng ta sẽ dùng cái băng keo dán tạm thời đây để chúng ta sẽ sao xuống dưới nhé. Mình cứ dán tạm thời đây, ta đặt đây, đặt căn theo cái đường trên này bạn nhé. Ở đây chúng ta sẽ đặt cái thước đây để di chuyển. Làm sao cái đoạn này chúng ta sẽ di chuyển mở ra là 5 cm bạn nhé. Được chưa nào? Đây này, khoảng cách này 5 cm này. Tới bên này chúng ta cũng di chuyển làm sao cho nó là 5 cm. Rồi bạn thấy công thức có cầu kỳ không ạ? Và nó phải cầu kỳ như thế này thì nó mới đẹp được bạn ạ nhé. Cho nên là cái bài học này là bài học nâng cao dành cho những người các anh chị muốn làm nghề chuyên nghiệp, các bạn cần phải học kỹ bài này. Và đương nhiên học là phải thực hành rồi đúng không nào? Và sau đó thì ở điểm này các bạn sẽ hạ xuống cho tôi là 7 cm. Từ điểm trên này các bạn hạ xuống cho tôi là 7 cm nha, từ đây xuống đây là 7 cm. Và cái đường này thì đường này là 2,5 đúng không ạ? Các bạn chia đôi ra cho tôi nhé, là 1,25. Đây, chia đôi này, từ trên dưới chia đôi cho tôi. Và chúng ta kẻ một cái đường nằm giữa như thế này. Ở đây chúng ta có cái đường 7 cm nhé. Ok. Ở đây là lúc thì chúng ta sẽ dùng cái thước cong để chúng ta sẽ đánh đoạn cong này. Đoạn này từ đây này xuống đây các bạn chia đôi ra cho tôi. Đây nó rơi vào khoảng 10,5, chia đôi là 5,25. Bây giờ bạn có thể lấy cái bút và bạn vẽ lại cái này, xong là chúng ta sẽ nhấc cái này ra thì nó sẽ chính xác hơn rất là nhiều. Phía dưới này bạn đặt thước này. Bạn đặt thước là bên này là số bao nhiêu thì bên kia bạn cũng đặt tương tự nhé. 36. Trên này chúng ta đặt từ 36 này. Kéo xuống cổ tay, được chưa? Và chúng ta sẽ bóc cái này ra. Tôi sẽ zoom, để tôi zoom cái này vào gần để các bạn nhìn được chính xác này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ tinh chỉnh cái này bạn nhé. Tinh chỉnh cái này này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đặt cái thước vào đây. Rồi bạn nhớ là cái này là 40 này, cái này 46 thì bên này cũng thế. Chúng ta phải đặt chung với nhau.
Và cái này nó phải hơi lõm lõm một chút như thế này nhá thì nó mới đẹp này. Đó, bạn nhìn thấy chưa? Và bây giờ tôi sẽ cắt cái tay để bạn nhìn thấy cái độ chính xác của nó. Xong chúng ta sẽ dán vào như thế này. Bạn biết dán vào để làm gì không? Để kiểm tra độ khớp nha. Các bạn lưu ý đợi đến cuối video thì tôi sẽ bật mí cho các bạn cách để chúng ta may cái tay rắc răng này kiểu có ly cũng như là không có ly bạn nhé. Bạn thấy không? Nó tương đối là khớp nhá, rất là khớp nhưng mà tôi vẫn cẩn thận tôi dán này. Sau đó bạn sẽ dùng kéo, chúng ta sẽ cắt. Thì chúng ta sẽ có cái phần cổ chính xác 100% luôn, không sai một ly nha. Đây là cái vai của tay răng răng, có ly, được chưa? Nó này may lên nó sẽ như thế này bạn nhá. Đây chúng ta sẽ ghi đây là mang trước và đây là mang sau, canh vải. Đây là thân trước này bạn này, đây là thân sau này. Đó, bạn nhìn cái dáng tay này, đẹp chưa? Đó, và cái này nhá, cực kỳ khớp luôn. Vâng, sau khi được học hai cái mẫu tay rắc răng loại không có ly và có ly, các bạn thấy sao ạ? Tuyệt vời chưa ạ? Tôi tin chắc rằng bạn đã có những cái trải nghiệm rất là tuyệt vời. Và ngay sau đây thì tôi sẽ nói đến cái phần mà cách chúng ta sẽ may cái tay này như thế nào thưa các anh chị nhé. Thì các anh chị lưu ý là để chúng ta phát triển được tất cả những cái tay này thì chúng ta cần phải thực hành và làm theo đúng từng bước. Và các bạn nên thực hành làm cái mẫu tay không ly, sau đó bạn sẽ làm mẫu tay có ly, thì như vậy nó sẽ dễ cho các bạn hơn nhé. Đừng có vào cái khó ngay, mình hãy vào cái dễ một chút và sau đấy khó hơn một chút. Đó là cái cách học rất là khoa học. Và còn một cái cách học nữa, nếu mà bạn muốn đi xa với nghề chuyên nghiệp hơn thì tôi khuyên bạn nên tham gia khóa học có phí của Vũ Trần Đức Hải. Ở đó bạn sẽ được học chuyên nghiệp hơn rất nhiều lần so với những cái khóa học miễn phí như thế này. Miễn phí như này bạn đã thấy chuyên nghiệp rồi, nhưng tôi tin khi mà bạn tham gia các khóa học có phí của tôi thì nó còn chuyên nghiệp hơn rất là nhiều và nó sẽ giúp cho bạn tiết kiệm được thời gian cũng như là sẽ có nhiều kiến thức hơn nhá. Thì hiện nay chúng tôi đang có 3 khóa học: khóa học thiết kế dập diệu kỳ, thiết kế dập chính xác và thiết kế dập 6D. Cả 3 khóa học này bạn sẽ được học online nhé, có phí bạn nhé. Học online thì bạn học ở đâu cũng được, học lúc nào cũng được và được học trong thời gian rất là lâu. Vì vậy để tham gia các khóa học này thì bạn hãy để lại số điện thoại của mình xuống phía dưới này hoặc gọi đến số 0792 666 128. Vâng, và bây giờ tôi sẽ nói đến phần may. Thì với cái tay rắc răng và có ly như thế này thì bạn hiểu rằng là chúng ta cần may thật sự rất là chuẩn cái phần vuốt, cái phần ly này nhé bạn nhé. Cái ly này nó có cái độ nhọn của nó thì bạn cần phải đánh dấu một cách chính xác và may. Chúng ta may vuốt nó như là cái phần ngực đấy, ngực của những cái áo dài hoặc là phần đầm đấy, thì bạn may vuốt làm sao cho nó đường may ở đoạn này nó thật bé và may. Và bạn nhớ khi mà may xong, cắt chỉ xong thì bạn sẽ thắt nút cái phần này, bởi vì chỗ này mình không lại mũi được nhá. Nếu mà bạn lại mũi thì nó sẽ rất là xấu, nhưng nếu mình không lại mũi thì nó sẽ bị tung, đúng không nào? Vì vậy khi mà may đây các bạn thắt nút vào đây cho tôi, đấy là bí quyết may nhá, cái này. Rồi cái đường này và đường này thì khi bạn may thì nó gần như là sẽ khớp, đặc biệt phần sau thì nó sẽ khớp 100%. Cái phần này thì nó có thể dư một chút, cái đường này thì bạn sẽ may cầm vào cho tôi, may cầm một chút vào cho tôi bằng cách mình chạy trước một đường và mình rút cho nó cầm vào, và sau đấy mình sẽ tra với phần thân trước như thế này nhé, và phần thân sau mình tra vào bình thường. Ở đây thì nếu mà bạn làm cổ thì bạn sẽ chắp cái đường này với cổ. Thế còn nếu mà mình không có cổ, tức là làm kiểu dạng cái đầm của áo dài cổ kiềng ấy, thì bạn có thể làm đáp ở đây nhé, bạn làm viền đáp nhé. Ok, đó. Tiếp nữa này, bây giờ là đến cái phần răng răng mà không có ly. Thì các bạn chú ý này, như tôi đã nói lúc đầu, không có ly thì nó làm thế nào để nó chứa được cái khối của cái tay này. Vì vậy trong ẩn sâu trong công thức này của tôi thì bạn sẽ thấy rằng khi bạn làm thì bạn sẽ thấy này, để tôi đo cho các bạn xem luôn. Đấy, bạn thấy không? Tức là cái đường cong ở phía dưới tay á, thế nhá, tôi đo này, cả hai mang trước và sau, thì đường cong ở phía dưới tay này bao giờ nó cũng dư hơn so với cái đường cong này nhá, dư hơn nhé, và dư là mới là đúng nhé bạn nhé, bởi vì cái này nó không có ly.
mà bạn làm bằng thì là không ổn tí nào nhé, không cử động được và rất là xấu. Thế vì vậy là cái này nó phải dư nhé, thì theo đúng công thức của Vũ Trần Đức Hải ở chỗ này dư. Thế thì bạn hãy chạy cho tôi một cái đường may thưa trước, và sau đấy bạn sẽ rút vào để cầm nó vào, mo nó vào, được chưa? Để khi nào mà bạn mo nó vào đến mức mà cái đường này nó có chiều dài bằng cái đường này nó có chiều dài bằng đường này, thì như vậy là mình sẽ may được với nhau. Và cái ly này người ta gọi là ly ẩn bạn nhé. Cái dư la này khi mình mo vào thì thuật ngữ chắc là lần đầu tiên các bạn nghe trên đời đúng không? Gọi là ly ẩn, tức là nó có ly, thực tế là nó có ly để nó giải quyết phần khối ở đây, phần khối ở cái vai này. Đó, nhưng mà mình lại không nhìn thấy ly, cho nên người ta gọi là ly ẩn. Tôi nghĩ rằng thuật ngữ này chỉ những bạn hôm nay xem thì bạn mới biết được thôi, còn nhiều người, thậm chí những người mà làm đào tạo, các anh chị cũng không biết được cái ly này gọi là ly ẩn đâu. Các anh chị chỉ biết là cầm vào thôi, chứ còn trong thuật ngữ của thời trang thì người ta gọi là ly ẩn, ly mà lại không có ly. Bạn thấy hay không nào? Đấy, học miễn phí mà thấy sướng không? Và vì có cái ly ẩn đấy thì nó chứa được cái phần vai này, và như vậy là chúng ta sẽ không nhìn thấy ly. Thế thì khi mà bạn tham gia các khóa học có phí của tôi thì bạn sẽ được học rất nhiều những cái bí mật về cái ly ẩn này. Thí dụ ở ngay bài đầu tiên bạn sẽ học về cái công thức của cái bộ dập chuẩn này nhá. Thì tôi sẽ dạy cho các bạn, và nó có một cái ly ẩn ở phần thân sau rất là quan trọng, và tôi sẽ dạy cho các bạn làm cho cái form này. Vì sao mà form này của tôi nó vô cùng đẹp bạn ạ? Bởi vì nó có một số có cái phần ly ẩn đó nhá. Và tôi xin nhắc lại là cái phần tay này là tay rắc lang này rất cần thiết cho bạn để áp dụng vào rất nhiều những cái mẫu thiết kế thời trang, áo này, đầm rắc lang này, tay áo rắc lang này, và đặc biệt là áo dài. Thì bạn thử áp dụng cái công thức tay rắc lang này của tôi vào áo dài xem sao nhé. Và mình có thể biến một chiếc đầm thành một chiếc áo dài thông qua cái công thức tay rắc lang này. Vâng, hãy nhớ nếu mà bạn chưa có bộ dập này thì bạn phải ngay lập tức liên hệ với chúng tôi để có bộ dập này trên tay. Bởi vì tất cả những cái form này muốn làm đẹp, tay này muốn làm đẹp thì bạn cần phải làm phát triển trên bộ dập này bạn nhé. Vâng, hãy nhớ gọi cho chúng tôi theo số điện thoại 0792 666 128 hoặc để lại số điện thoại của bạn ở đây, chúng tôi sẽ giúp bạn. Và một điều cuối cùng tôi muốn nhắc bạn, xem xong hãy thực hành ngay, bởi vì form mẫu tay này là vô cùng quý nhá. Bạn cần phải mất nhiều tiền học ở nơi khác để có thể học được cái kiến thức như thế này, và chưa chắc nó là xịn như này đâu. Hôm nay tôi tặng bạn miễn phí, vì vậy hãy ngồi ngay xuống và chúng ta hãy bắt tay vào làm việc để trở thành một người thiết kế thời trang chuyên nghiệp. Xin chào, hẹn gặp lại tất cả các bạn. Hãy cho tôi những comment tuyệt vời xuống dưới này, hãy cho tôi những cái like và nhớ nhấn nút chia sẻ, nhấn nút đăng ký kênh để theo dõi video tiếp theo của Vũ Trần Đức Hải. Bye bye. Cảm ơn và chúc mừng các bạn đã xem hết video cùng Vũ Trần Đức Hải. Để không bỏ lỡ những video tuyệt vời tiếp theo, hãy nhấn vào nút đăng ký kênh, nút subscribe, hoặc nhấn vào xem các video tiếp theo nằm bên trái hoặc bên phải của màn hình. Vũ Trần Đức Hải xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.